Ơi Kim Sơn, xin chào cả nhà luôn nha. Hôm nay hoa linh sam nó nở quá trời luôn đó nha. Đây, chia sẻ với cả nhà nha, thơm phức luôn. Wow. Cây luôn đó nha. Đây. Vẻ đẹp khó cưỡng. Tím hết cây luôn. Rồi, chúc cả nhà mình vui vẻ luôn nha.